kiểu như huấn luyện viên biết gì thì em có thể đánh được những thứ đó. Không như lúc trước là huấn luyện viên của em biết gì thì em sẽ không chịu đánh, và em sẽ muốn đánh những cái sở trường của em thôi. Hi guys, it's Freya from Horizon Esports, and today we're gonna have Hasmet, the top laner, the team captain of Saigon Buffalo, joined us as he led this young team through 4 weeks of ECS Spring 2021 to an incredible position that no one has expected from them at the beginning of the year. No four in the shot right now, with spectacular wins against big names like SBTC Esports and Cerberus Esports. Xin chào Hasmet. Tại Hiện tại thì hiện tại thì các em đã trải qua 4 tuần đầu của VCS Spring 2021 rồi. Cái vị trí của Sài Gòn Buffalo thì cũng đang khá là cao. Các em đang ở top 4 thì không biết là cảm xúc hiện tại của em đang là như thế nào? Cảm xúc hiện tại của em thì khá là vui khi team mình đạt được top 4, là đạt được trong cái top mà được đánh giá là cao của 4 đội tuyển ấy. Và đội tuyển của em được góp mặt trong đó thì tinh thần và cảm xúc của em cũng khá là vui. Rồi, tức là tinh thần đang rất là tốt đúng không ạ? Thì Dạ. rồi, tôi sẽ hỏi qua một chút về các cái tuần thi đấu vừa rồi nhé. Vào đầu tuần 4 vừa rồi thì em có một cái kèo đấu với SBTC Esports và người chơi Vâng. đường trên của họ là Zeros. Ờ, trong cái kèo đấu đó thì Zeros bắt đầu tương đối là hổ báo, và gần đây trong cái khoảng thời gian sau Tết thì phong độ Zeros thì có vẻ cũng đang là đi lên. Mọi người đều đánh giá là cách chơi của Zeros nó đang giống cái thời đỉnh cao hơn so với cái khoảng thời gian trước Tết. Thì bước vào một trận đấu với một đối thủ trực tiếp mà cũng sừng sỏ như thế thì em nghĩ sao? Em cảm thấy thế nào về cái kèo đấu đó và em chuẩn bị cho nó như thế nào? Thì trước khi bước vô trận đấu với FPTC thì trong kết quả chen ấy là team em đã có chen với team FPTC rồi. Rồi kết quả cũng khá là ok, không có thua gì họ nhiều. Rồi cho nên trong khi đối đầu với SBTC trong trận giải thì kiểu mình cảm thấy mình không phải khinh thường họ, mình cố gắng mình tập trung mình làm những gì như đánh như trong chen ấy, mình làm tốt là mình có thể win được họ. Về cái, việc train ấy thì, tôi sẽ không hỏi là SCTC với cả SGB train như thế nào, nhưng mà cá nhân em khi mà em gặp Zeros trong, đấu tập thì em có cảm giác như thế nào? Em có thấy người ta gây cho mình nhiều áp lực không? Hay là mình vẫn rất là tự tin và nhìn chung là 5 năm? Thì trong đấu tập hoặc là trong giải thì em cảm thấy Zigot kiểu 60-40 ấy, anh ta sẽ nhỉnh hơn một chút xíu về em. Rồi Zigot kỹ năng đi đường của anh ta khá tốt về mặt đi đường và quay lính các thứ, mấy anh ta nhỉnh hơn em một chút, nhưng em cũng không có áp lực khi đi lên đối đầu cùng với anh ta. Tức là mình sẽ, cảm thấy là đối thủ đó vẫn là trên cơ mình một chút, nhưng mà Vâng. mình, nhìn chung là mình vẫn rất là tự tin vì mình có những cái thứ khác để, hoàn toàn là đủ để đối đầu với người ta, đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Rồi, thì, ờ, bây giờ hãy chuyển sang cá nhân em một chút, thì đây là cái mùa giải thứ 2 của em với tư cách là đội trưởng của Sài Gòn Buffalo rồi. Thì, Dạ. cá nhân em cảm thấy là với một cái, vai trò như thế thì bản thân em đã thay đổi như thế nào? Có thể là trong cả cái lối đánh này, lẫn là cái cung cách sinh hoạt của mình trong đội tuyển chẳng hạn, khi mà bây giờ mình đã là đội trưởng rồi, quanh mình là có, những tuyển thủ mà trẻ hơn. Thì em hay đổi về phần cá nhân của em, thì ngoài đời thì em đã sinh hoạt một cách rất là kiểu như hợp lý ấy, khoa học, là em đã ăn uống đúng giờ đúng giấc và nghỉ ngơi cũng hợp lý. Còn trong game thì em thay đổi về bản thân của em là khá là nhiều, em đánh sử dụng nhiều lượng tướng hơn, nhiều kiểu nhiều vai trò trên đường trên hơn, và kiểu như huấn luyện viên biết gì thì em có thể đánh được những thứ đó. Không như lúc trước là huấn luyện viên của em biết gì thì em sẽ không chịu đánh, và em sẽ muốn đánh những cái sở trường của em thôi. Em đã thay đổi bản thân của em khá là nhiều. Tức là trong game thì mình đã có một cái ý thức là, trách nhiệm của mình lớn hơn, đúng không ạ? Vâng. Tại vì là xung quanh thì
có các tuyển thủ trẻ, cho nên là em chủ động là khiến cho bản thân nó linh hoạt hơn với một cái bể tướng rộng hơn. Còn Nếu mình bên không làm thì sẽ khá là khó cho những đồng đội của mình ấy. đúng rồi, Khi tức là nó cần mình như vậy nhưng mà mình không đáp ứng được thì sẽ rất là khó. còn ở bên ngoài thì cũng những cái như là sinh hoạt khoa học này, ăn uống này, rồi nghỉ ngơi các thứ là có phải là để làm gương cho mọi người không? Thì kiểu như mình làm tốt thì tụi nó mới kiểu noi theo ấy. Kiểu mình là người đi trước nhưng mà mình không làm gương cho những người đi sau thì người ta sẽ không coi mình ra gì ấy. Nên về những giờ giấc sinh hoạt này kia thì em làm tốt thì đồng đội của mình nó sẽ làm tốt theo. Đấy, em có cảm thấy là mình đang là một tấm gương tốt không? Em cảm thấy mình là một tấm gương nhưng mà chưa tốt lắm. Chưa tốt lắm, thì mình hoàn toàn có Vâng. thể tiếp tục cải thiện mà. Cách đây gần 2 năm vào cái mùa hè 2019 ấy, thì em vẫn còn là một cậu tân binh ở trong phong vũ Buffalo thôi. Em vẫn còn được những người anh mà đã làm nên tên tuổi trong làng Liên minh Việt Nam dìu dắt. Thì bây giờ đúng như em nói là thời gian nó đã giúp con người trưởng thành lên nhiều từ kinh nghiệm của mình. Em nghĩ là với một tân binh thì cái vai trò của một người dẫn dắt và giúp đỡ các cái khía cạnh trong cuộc sống chuyên nghiệp ấy, nó quan trọng như thế nào? Vai trò kiểu những người đi lâu trong cái nền này Đúng rồi, giúp những người tân binh. đúng Vâng. rồi, có một người mà, dạng như là lão làng rồi, hoặc là ít nhất là có 2-3 năm kinh nghiệm gì đó ở bên cạnh để giúp đỡ và chỉ dạy một tân binh những cái việc như vậy, những việc mà em vừa nói. Ừ. Được một người lão làng nhiều năm trong kinh nghiệm chỉ mình cũng khá là em cảm thấy khá là may mắn ấy. Chỉ với vui nữa khi mình chơi một cái bộ môn mình sở thích mình đam mê của mình nhưng mà được những cái người đi trước, những người ta có tên tuổi ấy, trong cái nền này ấy, mình được người ta chỉ dẫn, em cảm thấy khá là vui, cũng có một chút áp lực. Bản thân em vào cái thời mà, em, mới debut và em được, bên cạnh em có những là Nau này, ờ, Ballet, Ballet, Piccolo. rồi Piccolo, những người, nói chung Vâng. là, đã ghi được cái dấu ấn của mình ở trong, làng Liên minh Việt Nam rồi thì, cái áp lực của em ấy, nó là như thế nào nhỉ? Em có thể nói rõ hơn được không? Áp lực của em ấy là khi thi đấu chung với những người anh thời phong vũ ấy, là em thi đấu chung với ảnh là em đặt câu hỏi là kiểu liệu mình có đánh tốt không, rồi lỡ mình đánh fail rồi mình sẽ bị đánh giá như thế nào khi những người anh của mình đánh hay, mình đánh kém đánh dở. Thì trong game lúc đó em cảm thấy em khá là sợ, em ít nói thôi, em tập trung đánh và nghe những người anh của em con và nói chuyện với nhau, em ít giao tiếp tại thời điểm đó. Tức là ít giao tiếp là vì cảm thấy là cái ý kiến của mình có thể nó sẽ sai, có thể nó sẽ Sẽ non, đúng sai không ạ? không đúng. Vâng, là mình chưa hiểu về nhiều gì về game ấy, là mình sợ mình nói sai ra mình sẽ làm bể cái kế hoạch của team mình, nên em khá là nhát tại thời điểm đó. Bây giờ nghĩ lại thì em có cảm thấy là thời điểm đó em nên, mạnh dạn hơn không? Hay là, nếu mà hay là nếu mà quay lại thời gian thì em vẫn sẽ là nghe theo các anh như vậy? Nếu quay lại thời gian đó thì em sẽ nói ra nhiều hơn những ý kiến của mình, những ý kiến đúng của mình, để cho các anh hiểu về mình hơn và mình hiểu về các anh hơn tại thời điểm đó. Thế thì, so sánh một chút với cái đội hình Sài Gòn Buffalo bây giờ nhá, thì bây giờ, Dạ. trong trong đội đang có rất là nhiều những tân binh giống như là em thời đấy. Thì, hiện tại em có nghĩ là cái môi trường của Sài Gòn Buffalo ấy, nó dễ dàng cho các tân binh, cảm thấy là mình có thể lên tiếng, cái tiếng nói của mình nó có giá trị hơn so với là em thời điểm đó không? Thì tại môi trường này thì tiếng nói của mọi người cũng giống nhau và không có kiểu như em và bọn nó cùng lứa ấy, sẽ cái cách nói chuyện với nhau sẽ dễ hơn và
sẽ có tiếng nói chung, kiểu không có thằng nào nói và thằng kia không được phép nói ấy. Kiểu như không có bị kiểu cấp trên cấp dưới ấy. Mọi thứ đều ngang lứa với nhau, sẽ dễ nói chuyện hơn. Cả trong game lẫn ngoài game thì đều dễ trao đổi hơn đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Ờ, Rồi vì ta vừa nhắc một chút đến những đồng đội mới của em thì tôi cũng muốn hỏi là em đánh giá thế nào về các tân binh hiện tại trong đội hình SGB? Tại vì khi mà mùa giải này bắt đầu ấy, thì có thể dễ dàng thấy là SGB đang thể hiện tốt hơn rất là nhiều so với những gì mà cộng đồng trông đợi các em vào đầu năm. Khi mà ờ, người ta thậm chí còn nói là SGB đã thắng mùa chuyển nhượng với một cái quỹ lương không quá lớn mà các em vẫn có thể sở hữu một lineup đánh nhìn chung là sòng phẳng với các ông lớn. Dạ. Thì đội hình SGB năm nay em cảm thấy đánh giá khá là ok, không mạnh cũng không yếu, đội hình này có thể chơi được và tiến sâu vào trong top 4 hơn. Em đánh giá cao thành viên nhất trong team là Binzi. Nhìn cái lối đánh của anh ta kiểu em ấn tượng ấy, lối đánh khá là hay, có tư duy tốt. Khi mà nói đến SGP ấy, thì cá nhân tôi là có nghĩ đến một đội tuyển, không biết là em có thời gian để theo dõi LCK không? Tôi nghĩ đến Vâng, DRX, em suy nghĩ được cái điều chị suy nghĩ. tôi nghĩ đến DRX của LCK Ừ. khi mà một tuyển thủ trẻ trong trường hợp mà SGP là Hazmet thì đang dẫn dắt một tập hợp các gương mặt còn rất là trẻ và chưa có kinh nghiệm thi đấu chuyên nghiệp thì Dạ, trong một cái trường hợp như thế thì cả các em và DRX đều đang triển khai một cái lối chơi cực kỳ là cuốn hút, rất kỷ luật và sáng tạo. Thì với một đội hình trẻ như thế, Smith nghĩ là điểm mạnh và điểm yếu lớn nhất của team mình là gì? Giống như là khi mà người ta nói là tân binh thì sẽ thiếu kinh nghiệm này, nhưng mà chính vì thế thì lại không biết sợ và dám đánh hơn đúng không ạ? Hoặc là có một cái câu là uốn cây từ thuở còn non, thì có lẽ là cái đội hình tân binh này cũng giúp ban huấn luyện này, rồi là nhìn chung là toàn bộ tập thể dễ dàng định hướng cái đội tuyển hơn mà đúng rồi. không quá phụ thuộc cái màu sắc vốn có của từng người. Vâng. Là khi điểm mạnh của bọn em là chắc em nghĩ là về sự tin tưởng với nhau, và khi tụi nó còn là còn một đội trẻ là tụi nó được huấn luyện viên anh Gen ấy là kiểu uốn nắn chỉ từ những cái thứ tốt đẹp nhất từ cái lúc mà còn là một đội bán chuyên ấy. Khi tụi nó lên chuyên nghiệp thì tụi nó sẽ dễ đánh hơn, tụi nó đã có bài bản sẵn. Còn nghĩ điểm yếu là chắc là kinh nghiệm thôi, cần thời gian nhiều hơn để tụi nó đánh có kinh nghiệm nhiều hơn sẽ hay hơn. Tức là theo Hazmet là cái điểm yếu duy nhất của team mình hiện giờ, không không nói đến là trình Đúng độ, rồi. tại vì là núi cao thì còn núi cao hơn, đúng không ạ? Đúng Còn rồi. ngoài ngoài cái đó ra thì điểm yếu chỉ là kinh nghiệm thôi. Dạ. Thì, nhìn vào cái cách mà SGP đang chơi kể từ đầu mùa, và còn cả cái cách mà em chia sẻ từ nãy đến giờ nữa thì có cảm giác là em không chỉ là thủ lĩnh tinh thần của đội, mà em còn nắm một cái vai trò, có thể là cũng đầu não và một cái vai trò Dạ. quyết định trong những cái pha giao tranh mang tính, mang tính chiến lược, mang tính quyết định của đội, thì cái điều này có đúng không? Trong SGP hiện tại thì ai đang là người coach chính? Trong SGP hiện tại thì về phần con là sẽ không có người nào con chính, ai cũng có thể win con hết, nhưng mà những người con nhiều nhất là Taki, Binzi và em, còn hai chủ lực thì sẽ đưa ra những thông tin cần gì, họ cần gì ấy, kiểu như người chủ lực họ kiểu cần cover hay là cần nhường tài nguyên thì họ sẽ nói ra. Còn những về phần đưa những cái thông tin hay, những cái thông tin mà cần thiết bổ ích là em, Binzi và Taki. Nếu mà có nhìn chung là 3 người như thế thì, tiếng nói của các em là ngang bằng hay là ví dụ như trước một pha giao tranh quyết định chẳng hạn, thì Ừ. ai sẽ là người quyết định cuối cùng? Pha giao tranh này, em nghĩ là Taki, Binzi cũng có thể là em, kiểu như trước một pha giao tranh thì thằng nào nhìn ra cái hay thằng đó sẽ nói, và những thằng khác sẽ bổ sung những cái hay thêm vào cái pha con đó của thằng đó, và cả tập thể đồng ý với nhau và sẽ quyết định đánh một pha đó. Ờ, là nó rất nhanh như vậy sao ạ? Trong một, vài giây Dạ. thôi là các Trong em một có khoảnh khắc thể đó. đồng ý với nhau rồi. Vâng. Tụi em sẽ nói ra những cái gì, không phải ngắn gọn là sẽ nói ra những cái gì mà
hay nhất và tốt nhất và một cách nhanh nhất để tụi em đồng ý lại với nhau trong những cái khoảnh khắc đó? Nếu mà thế thì em đánh giá trên thang điểm 10 đi, thì em đánh giá Dạ. bao nhiêu về cái mức độ phối hợp đồng đội hiện tại của SGP? Bởi vì là với nhiều thành viên có tuổi nghề trẻ như vậy thì cái việc giao tiếp đồng đội có thể là nó cũng sẽ gặp một chút khó khăn về, khi mà mọi người chưa có nhiều kinh nghiệm ấy. Cách đây một thời gian thì, Corazon có thực hiện một cái cuộc phỏng vấn với Impact, thì Impact có chia sẻ về cái việc là đồng đội, nhiều nhiều gạo cội ấy, trong một cái đội hình mà nhiều, tuyển thủ gạo cội thì, tất cả những tất cả những mảnh ghép trong cái đội hình đó sẽ hiểu chiến thắng hơn, hiểu cách để chiến thắng và người ta sẽ không có mất quá nhiều thời gian để tranh luận xem là ở cái pha này thì nên làm như thế nào. Dạ. Và nó sẽ ít cần xây dựng teamwork từ đầu, còn các tân binh thiếu kinh nghiệm xử lý game thì sẽ gặp nhiều cái vấn đề trong việc là tự đưa ra quyết định, dẫn đến xô xát khi coach team. Dạ. Thì trên thang điểm 10 thì em nghĩ đánh giá những về cái giao tiếp hoặc là phối hợp của đồng đội em là ở mức 8 điểm. Vì em thấy khi tụi em giao tranh này kia là chiêu thức của bọn em phối hợp với nhau khá là nhịp nhàng và kiểu giao tiếp với nhau khá là lẹ lắm. Kiểu một người mà kêu cái pha này 5 giây nữa thì 5 giây kế tiếp là bọn em sẽ chuẩn bị set up mọi thứ để tụi em làm một nhịp ở trong cái khoảnh khắc đó. Rồi, 8 điểm là một cái mức mà rất là có, hy vọng đấy, đúng không ạ? Vâng. Đúng là người đi rừng của các em đang có một mùa giải thì được tương đối là ấn tượng tại VCS. Tâm lý của em thì em cũng rất là thích cầm carry trên top. Một cái cung cách, nó cũng khá là, ờ, tôi nghĩ là nó khá là dễ thương.